Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Ôm chính đa tơ sân tình, huệ chư phao huệ chi chế chúng sanh, chính choa miao phá luân giáo đạo vô mình, ru hơ liao sân thua sư đi cố tờ lờ, tu chơ u sân. Homage to the blessed, noble and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Di Samyang Samputosie. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Di Samyang Samputosie. Nam mô Tạc Đạc Tha Toya Dara Arahade Tamil Tambo Đà Toa. Nam mô Tạc Đạc Tha Toya Arahade Tamil Tambo Đà. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, Bái chiêu万劫难遭遇，我今见闻得受持，愿解如来真实义。Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva and Rainbow Shenhua, or Guru advisors and Mitofo. We're on slide 435 of the Earth Store Sutra, cái số 435. Did you go through this slide last week or not? Mình nói cái này chưa? I think we're previous two slides. Previous two slides? This one here? We talked about this already. No? I think we only talked about the part one. Part one? Yeah. On one until the video goes finish the... Oh yeah, you're right. Okay, so we're on slide 434. Nhắc lại tại tôi biết quên ở đâu. Okay. We talked about the contemplative wisdom. Bây giờ nói về mới tuần trước. Last week we talked about the hearing wisdom. Tuần trước mình nói về cái văn huệ. As a reminder, the hearing wisdom is basically listening to the Dharma. The mere fact of listening to the Dharma enables us to plant the seeds for the hearing wisdom. Period. Okay. Cái quan trọng là cái văn huệ là mình chỉ cần nghe pháp thôi, mình trồng được cái chủng tử để phát được cái huệ đó. Okay. And that is a starting point of cultivation. Muốn tu lâu dài phải trồng cái chủng tử văn huệ. Alright. Now, next then, there is the contemplative wisdom. Sau rồi mình có cái gọi là cái quán huệ. Okay. Contemplative wisdom is from
is from your you need to cultivate for a while, okay, before you can obtain this wisdom. Cái quán huệ là phải cần tu một thời gian mới được cái này. Whereas, for example, again, the hearing wisdom is automatic. Cái mà cái văn huệ là tự động. Chỉ cần nghe thôi. All you need to do is hear. Then là được cái văn huệ. Mình có cái chủng tử đó mình sẽ được văn huệ. It's automatic. Okay? Whereas the contemplative wisdom is something you have to work for. Ngược lại, cái quán huệ là cái mình phải tu mới đạt được. Alright? And this is the wisdom that enables you to see the emptiness of things. Cái quán huệ này là mình thấy được cái không. So it's very difficult. Đạt được cái quán huệ này không phải là dễ đâu. Okay. As a reminder, Buddhism is the Dharma of emptiness. Cái Phật Pháp á, là cái Pháp của cái cửa không. Meaning that the Buddhist wisdom is based on your ability to perceive the emptiness. Thành ra cái Phật Pháp, mình tu Phật Pháp đó, để mà thấy được cái không đó. Okay. Questions, comments. Thấy được cái không đó là cái quán huệ. If you see the emptiness of dharmas, if you see the emptiness, then you obtain the contemplative wisdom. Why is it called contemplative wisdom? Tại sao gọi là quán huệ? Because from the things you heard before, tại vì cái này tại nhờ lúc trước mình đã nghe những cái lý thuyết đó rồi. You heard about the concept of emptiness of the self. Tại mình đã từng nghe rằng cái ngã mình là cái không. Okay. Emptiness of self meaning is a wu wo. One chao. One chao chư huệ. Okay. Whereas the hearing wisdom is wen hui. The second one is guan hui. Okay, so for example, folks, it's very important for you to pay attention to the kind of seeds you're planting here. Phải để ý cái loại chủng tử mình đang trồng. For example, you listen to, let's say, the externalist dharmas. Giả hạn như nếu mình nghe những cái lý thuyết về cái ngoài đạo á, thì mình trồng chủng tử cho cái ngoài đạo. Therefore, you planted the seeds for the wisdom of the externalists. So far, so good. Whereas you listen to Hinayana lectures, ngược lại, mình nghe giảng kinh về nguyên thủy, thì mình trồng cái gì? Mình trồng cái chủng tử cho cái huệ của nguyên thủy. So we planted the seeds for the Hinayana wisdom. So far, so good. Nghe hiểu không? Whereas you listen to Mahayana principles, then you planted the seeds for Mahayana principles. Mà ngược nếu mình nghe được những cái lý thuyết Đại Thừa thì mình trồng chủng tử cho Đại Thừa. Why is it important? Tại sao nó quan trọng? Because then the next step is when you cultivate. Nếu nó quan trọng tại vì tiếp tục nếu mình tiếp tục tu thì bỗng nhiên what happens is that all of a sudden these principles you heard before, trong lúc mình tu thì bỗng nhiên những cái lý thuyết mình đã nghe lúc trước rồi đó, bỗng nhiên mình hiểu. Suddenly it clicks. That is the contemplative wisdom. Cái đó là cái quán huệ đó. Hiểu chưa? Nó quan trọng gì đó. Did it ever happen to you
where I know most of you hate math. You have a math problem, and then you don't know how to figure it out. Okay, and you keep on working it out. You cannot get to the solution, and then you sleep overnight, and suddenly the following day it clicked, and you just know what to do. Did it happen to anyone? Có gì xảy ra cho quý vị chưa? Là làm bài toán, mà bài toán bí bài toán, làm không được, giải bài toán không được. Cái bỗng nhiên mình cứ giải hoài cả tiếng đồng hồ giải không được. Cái lúc mình đi ngủ, ngày hôm sau mình thức dậy một cái bỗng nhiên biết giải cái bài toán đó. Có ai có thấy có được cái kinh nghiệm như vậy? It happens to me a lot because I used to take mathematics. Hồi trước tôi học toán học, thành là tôi bị cái này hoài cứ kẹt hoài, giải không được. Cái ngồi mình cái nằm ngủ ngày hôm sau nhiều khi giải được, bỗng nhiên tự động như vậy. Ok, cái đó là đó là quán huệ đó. You know, I got stuck, and the following day, you know, I get to solve it. This happens a lot, not only in math. You know, when you study something, it happens a lot. Cái này phải học toán thôi, bất cứ gì mình học cái gì vậy, bỗng nhiên mình đang kẹt, mình biết, bỗng nhiên mình ngủ, cái bỗng nhiên tự động thời gian, bỗng nhiên mình hiểu được. Ok, cái đó là cái quán. That is contemplative wisdom right there. Okay, so you need to have the seeds in there first before it blossoms. Phải trồng cái nhân nó mới phát quả được. You see the importance of the hearing wisdom. Thầy nghe phải hiểu cái văn huệ nó quan trọng cho đó. Phải trồng đúng cái chủng tử nó mới nảy được. You need to plant the right seeds before you obtain the proper fruits. All right? So the contemplative wisdom is from your hearing all these principles, and then over time they have a way of maturing. Cái quán huệ okay, là cái mà tại mình đã nghe rồi. Bỗng nhiên trong thời gian lâu dài cái chủng tử nó chín đi, thành bỗng nhiên mình hiểu được cái lý tưởng đó. It becomes your understanding, not something you hear. Cái quán huệ là cái bỗng nhiên mình hiểu, something you connect with it. Okay? It's not like something you hear from someone else, someone explains it. Bỗng nhiên suddenly it becomes you. It becomes your understanding. Bỗng nhiên mình hiểu cái lý tưởng đó, ta cần phải giảng. Okay? Anyone have that experience? You hear something, and over time, all of a sudden, you connect with the I'll give you a funny example. Tôi nói cho một cái ví dụ rất nổi tiếng bên thiền in the Chan Dhamma door. Okay. There is a Chan student, có một người tu thiền. Rồi tu một thời gian bỗng nhiên được giác ngộ. He did the Hoa Thổ for a long time. Hoa Thổ is just Hoa Thổ, Quẩn Hoa the Hoa. Thổ is Shou Thổ the Thổ. Hoa Thổ, which is in the Chan school is one of the most powerful Chan Dhamma door. Dhamma door is Phà Mệnh. Okay. Yeah. Dhamma door is Phà Mệnh. So the Chan school is very famous for that. Okay, the Hoa Thổ. Yeah. It's one of the most powerful methods, very well known. Okay, thì cái tham thoại đầu đó nó khó dễ sợ lắm. Okay, cái ông nào tu tham thoại đầu ông giác ngộ được. When you do the Hoa Thổ, you can become enlightened, just like that. Okay, suddenly it's called sudden enlightenment. Cái tham thoại đầu nó hay chỗ là bỗng nhiên mình tu bỗng nhiên gọi là đồn ngộ. It's called sudden enlightenment. Cái này gọi là đồn ngộ. Cái bỗng nhiên mình tu bỗng nhiên mình giác ngộ như vậy. You just happen to be enlightened just like that. It's the Hoa Thổ where it's where you actually contemplate on something like who's reciting the Buddha's name. Ông này ông hỏi là Hoa Thổ là gì? It's like you keep on contemplating a topic like who's reciting the Buddha's name. Okay,
cái tham từ đầu gì, bỗng nhiên mình ngồi mình quán một cái bài hỏi thôi, câu hỏi thôi là ai đang người niệm Phật là ai, người niệm Phật là ai, người niệm Phật. You keep on sitting there, you say who is reciting Buddha's name, who is reciting Buddha's name. Cứ ngồi đó mình cứ quán hoài, ai là người niệm Phật, ai là người niệm Phật. Quán hoài á, lâu ngày, lâu năm dài tháng, bỗng nhiên lâu tháng dài năm bỗng nhiên mình giác ngộ. What happens? You keep on contemplating like that long enough, you become enlightened. Isn't it fascinating? Pháp nó dễ sợ. This is the Mahayana Dharma. Cái pháp đại thừa tiền môn dễ sợ lắm. Quán như vậy thôi mà bỗng giác ngộ. Okay, so far so good. So this guy here did the hoa thổ and became enlightened. Thì cái người ông thiền sư này tu tham thờ đầu thời gian rất là lâu, mà bỗng nhiên giác ngộ một cái, ông mừng quá rồi. Oh wow, this is so wonderful. Giác ngộ một cái sướng dễ sợ lắm. Thì the experience of enlightenment lúc mà được giác ngộ một cái đó là nó tuyệt vời dễ sợ. Thành ra ông nhảy tưng lên, oh I made it. ông mừng quá, ông sướng quá, ông nói tôi được rồi. Thì người ta mới hỏi ông, so someone asked him, so what do you understand? Hỏi vậy chứ giác ngộ được cái gì? Enlightenment is you understand something, okay? A big understanding, okay? So you know what he said? Biết ông trả lời sao? Very very famous anecdote. Cái này nổi tiếng trong thiền môn, rất nổi tiếng. He said that I realized, ông nói rằng là tôi cảnh thức được là người ni là đàn bà. He said I realized that the nuns are women. That's enlightenment. Dễ sợ. You don't need to go to school for that. See, RJ, aren't you glad you don't need to? Đây quý vị sướng thấy không? Đâu cần đi học đâu mà cần giác ngộ. Cái nó bởi mới gọi là giác ngộ. And he's really enlightened. That knowledge, the nuns are women, is what he awakened to. Okay. Hiểu được cái nguyên tắc người ni là người đàn bà. Okay. So anyway, the contemplative wisdom is something you understand. It's not from outside. It's you who grasps it. Cái quán huệ là cái mình hiểu được, tự nhiên mình hiểu được, không phải từ ngoài mà đọc tới. Nên phải cần biết trước rồi đó. Bởi vì I tell you a secret about this, okay? Nói cho quý vị biết cái bí mật này như vậy nè. Quý vị phải có cái văn huệ mới mở được cái quán huệ. You have to realize that you need the hearing wisdom before you can unfold your contemplative wisdom. You need to hear the proper principles. Phải nghe đúng cái lý thuyết mới mở được cái huệ, mới hiểu được cái lý thuyết đó. That's the nature of Buddhist wisdom. That's the nature of ultimate wisdom. Cái huệ mà quý vị, người ta tu, người ta giác ngộ đó là ai cũng đọc rồi. Everyone has read about it already. Cái huệ mà người giác ngộ đó là nó không khác gì cái huệ quý vị đã đọc rồi hết á. Cũng phải từ qua cái văn huệ mới được giác ngộ. They all have to hear of those principles first before they connect it, and they themselves understand it. That's the nature of enlightenment. You enlighten the principles that everyone knows about. Cái giác ngộ là cái mình hiểu được tất cả mọi người đã biết. Không có bí mật gì ở trong hết á. The secret is only you connect with that. It comes from within, not from outside. Cái bí mật là ở trong người mình á, mình thấy được cái đó, chứ không phải từ ngoài nó đưa vào. Tại cái đó là từ ngoài này. What you listen here today is from outside. Cái này từ ngoài tới quý vị. Ngày nào đó mà quý vị thức tỉnh được tất cả những cái này mà từ trong mình thấy được á, cái đó gọi là giác ngộ.
you listen, and one day you understand all these principles from within. Okay, that is enlightenment. Okay, nghe hiểu không? Cái giác ngộ như vậy, that's the nature of enlightenment. And then number 3, sau đó rồi cái trình độ nó cao hơn một tí. Remember, number 2 is you awaken to the emptiness. Cái đầu tiên thấy đó là quý vị muốn mở cái huệ là phải thấy được cái không. So đó là cái thứ nhì, là cái quán huệ. Okay. The quán huệ is you see the emptiness. Thứ nhất phải nhớ lại cái quán huệ, okay, là cái mình thấy được cái không. Sau đó rồi một trình độ cao hơn nữa, the next step up. Okay. The next step up. Why is it important? Tại sao cái quán huệ nó quan trọng? Tại vì mình thấy được cái ngã mình nó không. You see that yourself, you can put down the self. Mình thấy là cái ngã mình không rồi mình mới giác ngộ được. Okay. Cái ngã không đó là mới một cái không đầu tiên mình thấy thôi, gọi là vẫn còn cái gọi là một cái trình độ không nó thấp thôi. The emptiness of the self there is very low level emptiness. And then the ultimate enlightenment is the ultimate emptiness of everything. That is the siêu huệ. Siêu xịn để siêu. Okay. Rồi cái trình độ sau đó là cái giác ngộ lớn hơn của cái không, mà cái không này là không thiệt sự. This is a true emptiness. Okay? Now you know all the secret about enlightenment. Bây giờ quý vị biết tất cả về bí mật về giác ngộ rồi đó. Questions? Có ai thắc mắc gì không? Cái mình có ngã là mình không có được cái văn huệ hả? Có văn huệ nhưng chưa có quán huệ. So she says the question is, if I still have a self, does it mean I don't have any hearing wisdom? I said no. You still have hearing wisdom with the self you have right now. Hiện bây giờ cái ngã mình nó còn đó, mình có cái văn huệ như thường. The hearing wisdom is basically you know about these principles. Cái văn huệ là mình đã biết, mình đã nghe những cái lý thuyết đó rồi. Mình nghe là cái ngã là phải không. For example, you hear that the self that you see as yourself is actually empty. That is hearing wisdom. Cái đó là cái văn huệ. Mình biết cái ngã mình phải là không. Mình không thấy cái ngã mình nó chưa không. Mặc dù mình biết nó không phải là, mình thấy nó không phải là, vẫn còn cái ngã. Điều mình biết là nó phải là không. Cái đó gọi là văn huệ. So the fact, even though you still have a self, but you realize, you hear that the self there, as you perceive it, should be empty. That is the hearing wisdom. Okay. The contemplative wisdom is when you see it to be empty, really empty. Cái quán huệ là khi nào mình thấy được cái ngã mình là không rồi, cái ngã mình đã hết rồi, mới gọi là cái quán huệ. So far so good. And then the next step up. Xong rồi cái trình độ cao hơn nữa, trình độ gọi là giác ngộ đó, bên Đại Thừa đó. It's called enlightenment in Mahayana. Is then you see the emptiness of everything. Mình thấy được tất cả đều là không hết. What does it mean when everything is empty? Okay, let me backtrack a little bit. What does it mean when the self is empty? Tôi hỏi cho nó quý vị cho nó rõ. Cái ngã mà không nghĩa là gì? Ngã không gì? What does it mean that the self is empty? Không ai biết hả? Không tham sân si. Đúng. She says no greed, hatred, stupidity up to a certain level. Vẫn còn si, nhưng đều cái loại si nó bớt nhiều lắm. There's still stupidity, but that stupidity is not as bad as our stupidity. Okay. Cái sai si của người mà có được cái quán huệ đó, vẫn còn cái si ở trong ấy, nhưng cái si đó nó nhẹ hơn cái si của mình. Okay. One way you know you have no self is when you no longer feel the urge to seek.
không thèm đi truy cầu. Sao mình biết mình còn cái ngã không hả thầy? Sao mình biết không mình còn cái ngã không? Mình biết còn ngã tại mình còn cái một còn nó có biểu hiện cho còn mình biết là mình còn không còn. Còn chứ, cái tâm mình biết. She said, how do I recognize I still have a self? You recognize you still have a self because you still have desires. Vẫn còn cái dục. Vẫn còn cái dục. Okay? If you, for example, you see something, you see a nice car, you say, okay, I like to have that. Cái đó là cái ngã mình nó đòi. Bỗng nhiên, so she said, thấy chiếc xe đẹp một cái, thấy chiếc xe đẹp mình thích, muốn được chiếc xe đó. Yeah, I know I like to have a red Ferrari. Everyone knows that. Ai cũng biết tôi thích chiếc xe Ferrari màu đỏ. And that means that I still have a self that still wants it. Khi mình thích chiếc xe có nghĩa mình còn có người ngã đang đòi chiếc xe đó, đang đòi chiếc xe đó. Là cái ngã nó vẫn còn. You know, someone wants that car. That is the self right there. So far so good. Okay. The question she asked, and how do I know when I no longer have that self? Mình biết ngay là lúc đó, ngày nào đó mình biết cái mình ham xe màu đỏ vậy sợ. Ngày đó tự nhiên nó không thèm. Okay. Ta nói cúng thầy chiếc xe đỏ. Không cần. Cúng thầy cái áo. Không cần. Cúng thầy cái chùa. Cảm ơn. Thôi đừng. Không cần. Nó là biết là ngã rồi. So how do we know it's not there? Is that, for example, they know you like a red Ferrari. You say, Master, I like you so much. You did so much for me. Let me give you a red Ferrari. And then you say, oh no thanks. One day you wake up and say, I no longer need this. There's no need for that red Ferrari. And someone comes along and says, Master, today is pretty hot and you're wearing a lot of thick clothes. Let me get you a set of thin clothes, or like summer clothes. Okay. And you say, oh no thanks. Or someone comes along and says, Master, you should get a bigger temple. No thanks. You know, there's no self left. It says, I need to have those things. Cái ngã muốn là có người đòi. Okay. So the self exists when you want something. Okay, it's there. Whether you like it or not. Cái thực tế của cuộc đời mình á, the reality, you still want things. So the self is still there. Thực tế cuộc đời mình vẫn còn đòi, mình còn muốn. Cái nghĩa phần ngã nó đòi đó, nó vẫn còn đó. Ngày nào đó mình thấy là mình không cần muốn, không cần mình có đầy đủ. Why do you want? Tại sao mình đòi? Because you still things that you feel you need. Mình đòi là mình cảm thấy mình cần. Đúng không? Mình cần chứ. What kind of things do you need? Cần cái gì? How about adoration? Cần cái gì? Chẳng như mình cần người ta thích mình. Đúng không? Come on. You know, like her, for example, cái bà này chẳng hạn, I use her for example. There's some 3 kids from her friend who brought over last week. 3 đứa con nít mà tuần trước nó tới đó. Nó giận bà một cái là bà sợ. Thôi để tôi lấy 2 đồng tôi đưa nó để tôi mua kẹo cho nó để nó không có giận tôi nữa. Cái đó là đòi ta thích mình. Cái đó là ngã mình. Chứ còn nếu như mà nói mày giận kệ cho mày giận. Mày thích cho mày thích. Không cần gì. Có mà là không có ngã. So I used her an example last week. The 3 kids came along. Three kids about a little bit older than Joseph came along and were selling Girl Scout cookies. And she got some, and then she paid one of them. She gave him one of them money, and then gave money to the next boy. And the boy said, "No, I don't want your money anymore because you're supposed to give me money, pay me first. You're not supposed to pay my younger sister first. That's being respectful." So he was angry at her. So she ran away to get her purse and then get more money and say, "I need to pay this boy so that he's no longer
angry at me. And that is an attachment to adoration. Okay? If she had no self, she say, okay, you're angry at me? Fine. Or someone comes along and say, I love you so much? Fine. Adoration, anger, what's the difference? When the self is empty, it's irrelevant. Khi mà cái ngã mình nó không rồi, người ta thương mình, người ta thích mình hoặc người ta ghét mình. Không care. You don't care. That's freedom, folks. Cái đó là cái tự do thiệt sự của mình. Don't you think that's an incredible state of happiness? Thấy cái đó sướng như sao? Because let's face it, folks, right now, you are so attached to your spouse's, to your girlfriend's adoration. Mình đang phải thú thật là mình đang kẹt vào là mình vẫn cần cái ông chồng mình hoặc là người bồ mình thích mình. Đúng không? Isn't that right, huh? It doesn't apply to RJ. RJ is so used to rejection. I prefer to be rejected. He seeks rejection. Cái cậu trẻ đó nó khác biệt là tại vì cậu chỉ thích bị ruồng bỏ thôi. Cậu đó không biết nghe cái nào, không biết nghe. Không nghe. Con Không nghe. Không biết nghe. Thích làm thôi chứ còn không. Sao đâu cần nghe đâu. There's no need to listen. Bà nói, she says her son doesn't listen. I say there's no need to listen. There's no need for him to listen. Khi nào đó, tại họ chưa cần có nhu cầu để mà nghe. Chừng nào có nhu cầu bụng như nghe được ngay. I can assure you. Đâu cần nghe đâu. Okay, so it is the kind of happiness you never experienced before. Cái sung sướng của cái tự do đó, nó rất đặc biệt. Okay, it is so wonderful. Tại sao nó thích thú cho nên? Tại vì because right now, your happiness depends on from the outside. Tại hiện bây giờ cái sung sướng quý vị có đó phải do người khác cho mình. Okay, folks, this is the secret about happiness in life. I keep on telling you about that, you don't get it. Cái này tôi giảng quý vị hoặc quý vị không hiểu rằng cái hạnh phúc mà quý vị đang đeo đuổi đó, cái hạnh phúc phải cho người khác cho mình. I'm trying keep on telling you that the happiness you are seeking right now, okay, is predicated on someone else giving it to you. It comes from the outside. Nó từ ngoài đi vào mình mới hạnh phúc được. Chứ còn cái hạnh phúc một cái người mà khi nó có huệ rồi, whereas the wise one, their wisdom, they're wise because the wisdom allows them to be free from the externals. That happiness is incredible. Cái người mà có huệ rồi, cái hạnh phúc của họ là không từ ngoài tới, không cần ở ngoài nữa. Why is it important? Tại sao nó quan trọng vậy đó? Because of this, folks. Let's say you are attached to cheesecake like I am. Chẳng hạn như quý vị mà thích ăn cà rem như tôi vậy. Okay? Có cà rem ăn á, thì rất là sung sướng. When you have cheesecake, you're so happy, right? You say, oh, this makes my day. And then you eat cheesecake, ăn cheesecake xong rồi, ăn xong nó no rồi ăn được nữa. Okay, so what happens is you eat cheesecake, you eat cheesecake and you fill yourself up, and and then you can't eat anymore. And then the next day, the cheesecake is gone. You miss it. Rồi ngày hôm sau ăn hết cà lem rồi. Cái bây giờ thèm cà rem. Suy. That is unhappiness right there, folks. Cái sướng mình á, cái hạnh phúc mình á, khi mình thiếu cái cà rem đó, bỗng nhiên mình khó chịu. Cái đó là cái bất hạnh phúc của mình. Thành ra một ngày mình hạnh phúc, ngày sau mình không có hạnh phúc. So the happiness nature that we have right now is only temporary. Sometimes we're happy, sometimes we're unhappy.
Whereas when the self becomes empty, the happiness is always there. Okay? Cái hạnh phúc mình á là lúc mà mình có cái ngã nó không á, là mình không bị thiếu thốn nữa, nên mình lúc nào cũng hạnh phúc á. Cái đó không, cuộc đời nó không còn lên voi xuống chó nữa. It's no more ups and downs in life. Okay? That is a different kind of happiness. Cái đó sung sướng khác, đặc biệt khác đó. Okay? That's what they have to think. Everything's okay, right? Doesn't matter. Everything's okay. Yeah. But you know, Master Hsuan Hua said Dharma is very special because it's so multi-level. Yeah, and also I think you can say that when you don't have any afflictions, then you know that you can say that. But as long as we have afflictions, we can look at it. Yeah. Just hear it. Không còn phiền não nữa, gọi là cái quán vậy. So the lack of affliction is the contemplative wisdom. So far so good. So, in your wisdom, in your happiness, when you have wisdom, you say you don't feel anything. No, not that. Because if you are not, if you don't feel any need. These engineers, I can't stand engineers. Bây giờ tôi không biết là tôi không thích mấy người kỹ sư. Nó hỏi á, ông kỹ sư này hỏi, the engineers asks, it says, so the happiness when the self becomes empty is that you should not feel anything, because what's there to feel? There's no self that feels anything. It's not that state. It's actually it's not that state. It's not that you're turning away. And I say this is why this is why I hate engineers so much. I never liked engineers. No, it is actually. What do you think? Quý vị nghĩ sao? Hả? Sư cô nghĩ sao? This is the Hinayana emptiness school here. Sư cô nghĩ sao? Lúc mà cái ngã nó không còn thấy sướng không? It's a good question. It just really takes an engineer to think of these stupid questions. Hả? Ông hỏi đó, kỹ sư hỏi là nếu như mà cái ngã tôi nó không rồi tôi còn thấy sướng không thầy? She said, no, of course not. If you still see bliss, then there's still a self. Đồng ý không? Anyone agrees with that? Ai đồng ý vậy không? In Vietnamese, nếu mà còn cái ngã thì sao mà thấy sướng được? Mandarin. Mandarin, give me Mandarin. Còn hả? Okay. He says if there is no self to feel the happiness, the bliss. Đồng ý không? Anyone agrees? Ai đồng ý không? Hai người. Okay, anyone else? But if you have bliss when you destroy yourself. Oh yeah, of course. Three. Okay, 3 người. Ai đồng ý nữa không? Ai không nghi ngờ tôi. These guys are bad. They don't trust me anymore. Cái sợ bị tôi lừa hoài. Chán vậy sao? You agree? That's what you think, right? That's what the engineer thinks. If you have bliss, then you need to know what is not bliss to know that you are in bliss. So how can you know if you are bliss if you don't feel anything? Hopeless. Kỹ sư nó dốt dễ sợ. Engineers can be so stupid. He says, nói lại nhắc lại để giảng. On the surface, it makes sense, but it's such a stupid thing. Anyway, nói lại để nhắc lại giảng ngu. Nói lại. See, I'm very fast. I don't keep garbage in my mind. Cái tâm tôi nó lẹ dễ sợ. Cái gì mà tâm bậy tôi gạt ngay lập tức. Nên tôi quên ngay lập tức. That's why my memory is getting so bad. Bởi vì cái trí nhớ nó mất dễ sợ. Cái gì mà bậy tôi gạt bút. Tôi nghe một cái là mất ngay lập tức. Không còn nữa. Không thể nào làm dơ tôi được. You cannot defile me. Okay?
That's why I forget so quickly. I hear stupidity and say, oh, what did you say? Tôi nghe tầm bậy cái tôi quên ngay lập tức. Yeah. Giờ nó sợ rồi, nó ngọng rồi. He forgot already too. Now he's afraid. I don't have a financial reference because I don't feel nothing now. So if Then you have no self, then according to your definition. then how do I know what is this? Because I have no reference. Everything is the same. Yeah. I don't agree with that. You what? That if you don't have self, you no longer have bliss. You cannot feel the bliss. Why not? Why do you disagree? Because last time you told us that from Buddha's point of view, the bliss is from the other person, not from he can feel happy from the other person. Because we're the one who judge. And That's pretty good. That's pretty devious. It takes a devious mind to think of that. ông dữ đó, ông nói thầy không phải thầy nói là ông Phật cái Bồ Tát đâu cần phải lạc đâu. Cái lạc không, Phật Bồ Tát có thể từ người khác tới. Ok, tôi nói là cái óc quỷ quái quá. Tụi đàn ông quỷ quái dễ sợ. So you remember now or what? Tôi hỏi ông nhắc lại giùm tôi, ông muốn nói cái gì đó mà ông như bây ông cũng quên luôn nè, ông như tôi ông quên luôn, ông mới nói gì. These guys are too much. Tụi nó quỷ vậy sao? Yeah. Thưa thầy, như trong trường hợp mà mình recognize something attractive or interesting, so nhưng mà it doesn't matter you have it or not, so you still have no self. See, it takes a Vietnamese to get it. You got it? If when you have this wisdom here, nếu như khi quý vị được cái quán huệ này rồi, okay? Assuming that you have this, khi quý vị được cái quán huệ này, tức cái ngã nó không rồi á, okay? So what happens is yourself becomes empty, right? So far so good. Are we on the same page? Okay? Then you stop having any bliss. So what's the point in cultivation? Nếu như mà quý vị lúc đó quý vị không còn cái sung sướng này, tu làm gì? What's the point for you to cultivate? When you become a rock, lúc đó mình thành như là vật vô tri rồi. Đúng không? Nó còn gì nữa đâu? Nó còn gì đâu? Đúng không? You become insentient. There's no more feelings. Sao bỗng nhiên từ mình một cái chúng hữu tình mình thành chúng vô tình? Cái đó đâu phải là giác ngộ. That is not. There's no wisdom in there. Không có cái gì huệ ở trong hết á. So far so good. I go slow with you engineers. Còn tôi đi từ từ, tại mấy người kỹ sư phải lý luận cho họ cho rõ ràng, họ mới hiểu được, họ mới tin được. You see, these engineers you have to go slow with them. They have to be step by step by step. Okay? So far so good. Nghe được chưa? Đồng ý không? So number one, it's nonsense. Number one, you still have feelings. Tức là có nghĩa đầu tiên đó là mình vẫn còn biết cái sung sướng chứ. Right? Đồng ý không? We all agree that we still have that sensation because you're still a sensient being. Cái người hữu tình mình là chúng hữu tình, có nghĩa là mình có tình cảm. We call sensient beings because we have emotions, we have these sensations. Agree? I don't know if it's emotion, but I know the sense organs still function. They're supposed to function better, clearer, because you don't have the seven constant Okay. So at least let's go slow for his sake here. Mình đi từ từ cho người ta thấy. Okay, ông này không hiểu. So number one, you still have feelings, vẫn còn tình cảm như thường.
Ok, đâu có mất đâu, vẫn còn là người hữu tình mà. Ok, then what differentiates you then from before you got there? Vì lúc đó mình khác người lúc trước ở chỗ nào? Mình khác chỗ này cái gì ạ? Software changed because the software, all the data doesn't have to go through that software program again. Be specific. Okay, like when we get data, we always, in our mind, we'll say, what's in it for me? How can I benefit? All these kinds of thoughts, rise and they disappear and constantly, like always. Don't translate. It's no way translate this. This is one of these intellectual stuff. Okay. Nó khác chỗ này này. This is where you're different. Okay. Before you got there, trước khi mà quý vị đạt được cái quán huệ đó, okay? Before you obtain that contemplative wisdom, the first good feeling you have, cái cảm giác mà mình thích thú đầu tiên của mình được đó, mình đòi thêm nữa. You want more of it. What? See where I'm going? See where I'm going? Thấy tôi đi thế nào chưa? Trước khi mình có huệ á, mình vẫn đòi. Mình thấy, ôi cái này thích quá. Thêm nữa nha. Thêm tí nữa nha. Let me have a little bit more. Whereas after, you say, oh, that's great. And then, no more second thought. Cái lúc mà sau mình được cái quán huệ, mình thấy được cái sướng đó, điều mình không có đòi. Cái tư tưởng nó không nhảy lên đòi thêm nữa. Cái khác chừng nữa thôi. Biết sướng mà không đòi. So in other words, you experience a good sensation, the feeling of bliss, but you don't ask for more. Nghe không? Or the opposite, vice versa, ngược lại. You experience pain, you experience suffering, but you don't say stop it. You don't reject it. Ngược lại, hoặc mình thấy mình khổ, thấy mình đang đau, nhưng mình không có đòi, nó ngừng lại. Cái đó là ngã nó không. This is freedom, folks. Cái đó là tự do thực sự của mình đó. Thấy không? Isn't that wonderful? You no longer are attached. Neither no bliss nor suffering. Lúc mình thành được cái quán huệ, lúc đó mình không còn bị chấp vào cái khổ, mình cũng không chấp vào cái sướng nữa. Is it clear? Hey, you engineer. Is it clear? Then sometimes it's no fun there because you just think you kind of feel you like it. It's something that you're happy for me. Say okay, fine. And you don't ask for more. You just continue to live. It's kind of it's no fun there. Sao không nói là nếu như mình thấy sướng, mình không đòi thêm sướng, có gì vui vẻ đó. Isn't that bliss enough? Sướng đó không đủ à? So that is the definition of bliss when you have wisdom. It's a good point. Again, these engineers have a good point. They're just confused. Mấy người kỹ sư này nó thông minh lắm, như đều nó vẫn bị mập mù thôi. It's a valid point. How do you answer that? The other intellectual, Sư cô trả lời sao bây giờ? Ông nói đúng. Nếu mà sướng, xong mình không sướng nữa thì đâu có thêm gì đâu, đâu có lợi gì đâu. Mình bây giờ mình thích rồi, tại vì bụng như mình có được 1 đồng, mình có được 1 triệu, xong mình thêm được 1 triệu khác nữa, 2 triệu, xong thêm 3 triệu, xong 4 triệu, 5 triệu, nó mới sướng. Cái đó có sướng, cái là sướng khác. What he saying makes sense. He says, just suppose right now you win a lottery and you win $1 million. Okay, it would be nice to have another million, another million, and another. It makes it even bigger, right? Why do you have to stop? Valid point, right? Đồng ý không? Có lý không? Đúng không? Lý do mình thích muốn ăn thêm là tại vì
càng ăn càng sướng chứ. Good point. Đồng ý không? Thêm nếu mình không đòi thêm nữa, mất cái vui của cái đòi thêm. So you lose out on the bliss of getting more. That's what you're referring to. You didn't mean that, but that I give you the benefit of the doubt. Ông nói có phải ông nói ý mà ông nói tôi nói thiệt ra ông nghĩ chuyện đó, tôi nghĩ đó để giúp ông. Sao? Trả lời sao bây giờ? Ác ôn. You see, if the guy who sits there sits at that chair and you ask that kind of question, see how long he can sit there without squirming. Mấy người mà dám ngồi ngày hôm qua tôi chọc nói là cái người vào mấy giảng sư khác dám ngồi cái ghế của ông Tuyên Hóa đó mà ngồi giảng cái giơ tay hỏi ông hỏi câu hỏi này là coi thử ngồi được bao lâu. Squirm like hell. Chân nó đau, ngồi đó là xếp bằng nổi chân bắt đầu nó đau. Legs begin to start to hurt like crazy. Anyway, yeah, các bạn gì? Trả lời sao bây giờ? Thầy nói là cái gì vậy? Quán huệ. Thầy con có cái gì vậy không phải cái quán huệ không? Thầy ngày xưa ông Tuyên Hóa ông đang thuyết pháp vào mùa đông đó, sao ai mà cũng lạnh hết, lấy một cái khăn để tròn. Thì ông thầy ra thì thầy nói sau lửa lòng không đốt mà đi đốt lửa ngoài. Thầy ai mà cũng làm một cái gì đó cái ấy để cái sưởi để cho ấm nó nghe là ấm. Thầy mà nghe được cái tiếng đó, lửa lòng mà không đốt mà đi đốt lửa ngoài, thì mình nghe cái tiếng đó mình cũng chẳng biết, mà họ tìm 10 năm sau họ mới đạt được một cái lửa lỏng. Không biết cái đó là phải cái quán huệ không? Không, cái đó không phải quán huệ. Cái quán huệ là mình không đòi không lạnh nữa. Cái 10 thằng ngọ thì ngày xưa ngọ lạnh lắm. Còn cái đó là khi mà đòi là đốt cái lửa lòng lên đó là cái đó vẫn còn thấy lạnh. Con ngã nó vẫn còn thấy lạnh, nó đòi không lạnh nữa. Hiểu không? Lúc mà what she asked also is pretty good. She says she had an anecdote by Master Shen Hoa explained. And he asks these kind of questions, people just scare people the hell out of this lecture hall. Excuse my language. Hỏi những câu hỏi như vậy nó ác ôn dễ sợ lắm. What she's asking about is that she remember Master Shen Hoa in the CTTB where it's cold, and she and they gather huddle around the boiler, okay, the where they burn the wood. The stove, thank you. They gather around the stove, and Master Shen Hoa would walk by, and he said, "Why do you need to burn up the fire in the stove? Crank up the fire in your tummy." And she said, "Is that contemplative wisdom?" I said, "No, it isn't, because there's still a self that wants to warm up, not to be cold anymore." Hiểu không? Cái quán huệ là khi mặc dù mình lạnh, mình vẫn chấp nhận cái đó, mình không thèm đốt lửa lòng còn thấp. Okay? Đó là ông dạy cho những người lúc đó thôi. Còn cái người mà trình độ này rồi người ta không thèm. Lạnh là lạnh thôi, chẳng có chuyện mà phải làm nữa. So it's not contemplative wisdom because there's still a self that wants to stop experiencing the cold. He was telling them to turn on the triple warmer and use their power to turn on their own heater. So if the person who has no self would just say, "Oh, it's cold," and then that's it, it stops. Hiểu không? Cái huệ người ta làm chấp nhận cái lạnh thôi, chứ còn ta không thèm làm gì hết. Nó gọi là cái huệ. Mình không cần cái lạnh hoặc cái nóng nữa. Mình mới được tự do được, mới tự tại được. You cannot be, the lack of the self frees you from the warmth or the cold. That's real freedom. See that? It frees you from feeling full or feeling hungry. Không, mình đói mình cũng không than phiền,
mình no cũng không sung sướng, hơn gì mà đòi no. Ok, cái đó là cái vô ngã. Okay, now did I answer your question or not? I don't think so. What was the point again? There's a smart point. Now he remembers. Thì khéo nhau. Chửi một cái là ông quên. Mà nhắc khéo một cái là ông nhớ ngay lập tức. No, you still feel it. It's just a... Yeah. Yeah. Yeah, he likes his ups and downs. Ông thích, ông nói nếu như mà không biết lạnh biết nóng, ông không kể, ông nhầm nhé thì có gì sướng nữa. Ông này ông thích lên thích xuống, thích nóng thích lạnh, thích nhảy lên nhảy từ tưng mới gọi là sướng. It's a different kind of bliss. So the bliss that you are talking about is the bliss that connects. Okay. Here. When it's hot, you like it. You go to the Bahamas, you're happy. Về bên phía Nam Mỹ một cái đời rất nóng, cảnh biển đẹp, tôi thích. Okay, and then at night the temperature lowers, then you feel miserable. Tối nhiệt độ nó xuống, mình thấy lạnh, mình thấy khó chịu. So that's what life is for you. Okay? Now, sáng trời nóng ấm thì sung sướng, tối trời lạnh một cái là thấy đau khổ. Sáng trời ấm lại một cái thấy sung sướng, tối trời ấm lại thấy đau khổ. Đời mình nó lên voi xuống chó như vậy. You flip-flopping between happiness and misery, happiness and misery, and you call it happiness. Ông này ông gọi cái sướng ông là vậy, ông muốn vừa sướng vừa khổ, vừa sướng vừa khổ, vừa sướng vừa khổ. No. This is your happiness that you seeking, that you conditioned to. Cái này là cái mình cuộc đời mình như vậy, lúc sướng lúc khổ, lúc sướng lúc khổ, lúc sướng lúc khổ, lúc sướng lúc khổ. Okay, so far so good. Okay, yes. What do you have to say? There's a variation between the topic about it. So It's not about variation. It's about flip-flopping between happiness and misery. You decide to ignore the lower portion. You only want to remember the good moments. You reject the lower portion. You erase it from your memory. Or can I use my wisdom to control just the Quỷ. Have you got it? You know, his problem is that he says, I'm happy, and then he alternates from happiness one moment and then next moment unhappiness. Okay, so, and the problem he has is that, as I said, is that he chooses to only remember the good moments, that's what he calls happiness, and the bad moments, the lower levels, he says, they're short duration, they don't exist, you know, I forget about them. That's our mindset. Cái đầu mình như vậy. This is the way we are conditioned. Agree? Come on, folks. The fact of the matter is that you remember most of us tend to remember the good moments more often, more intensely than the others. And that's what we call happiness. Cái mình gọi cái hạnh phúc của mình đó là mình chỉ chọn nhớ lại những cái gì mà lúc mình sung sướng thôi. Nhiều hơn, lâu hơn. Còn lúc mình khổ, mình giấu đó, mình xóa đó. Agree? Anyone disagree with that? Ai không đồng ý không? That's how we are. That's how we are wired. Mình là như vậy đó. Yes. So actually, I don't think of the unhappiness.
But they take pleasure to the unhappiness. You got it wrong. What you consider to be unhappiness is their happiness. Not really. They just end up being depressed. That's their software is written differently, and that's a karmic retribution. That's really what it amounts to. They just see it a certain way, you know. And What? right, most of us, we tend to remember the good things. That's how we survive. Yeah. You know, because if you carry around everything, then you probably end up living inside a little broom closet. But we tend to remember and bring recall the memories that are good. That's how we stay optimistic and stay ahead. Yeah. Okay. You have a question back there? So the next question is the contemplative wisdom. Can we develop it selectively? Okay, wait. I'm getting there. I need to answer another question back there or not? No? Not really, because I would just... So the question he has, cái ông mới muốn nói là như vậy thì cái khi mà có cái huệ, nên thầy nói cái huệ như vậy thì mình có thể chọn cái huệ mình để mình chặn lại cái dưới thôi, mình không thấy cái khổ đâu, chỉ thấy cái sướng thôi, không gọi là có huệ chứ, đúng không? Mình lấy cái xấu mà bất hạnh phúc mình gạt nó ra. Yeah, drop it. Yeah. So why don't you use the wisdom to when you get those bad moments, you just drop it. Whereas you can experience and get more of the good moments. Reasonable? Agree? Yeah. No? You have a dissenter here. Nghe ông nói là bây giờ mình dùng cái huệ đó, lúc mình sướng thì mình cứ sướng thêm nữa, còn lúc mà mình khổ thì mình chặt cái khổ đó, mình không làm lớn nữa thôi, đó, mình làm lớn. Ok, đó, cái gì đâu, đúng rồi. Có người không đồng ý, yeah, someone disagrees here, yes. Contemplative wisdom doesn't have that, so basically you can't activate one neutralizes the other, and keeping one will not let you get there. Okay, nghe ông nói không? Để trước khi let me translate for her. You see, she still has a question. Ông nói rằng á là cái quán huệ là khi đó thằng ngã nó không, nó đâu có đòi nữa đâu, nó đâu cần đòi phải sướng thêm, nó đâu cần đòi là không được theo khổ thêm. Thằng đâu có được. Chứ cô nghĩ sao? Câu hỏi gì không? She says she's been studying Buddhism in a college and learned about her teachers or monk teachers in Vietnam taught her about the no self, and she still doesn't get it after 20, 30 years. Now she understands the self is that ability not to be greedy for more pleasure or reject the displeasure. That is the no self. Now she gets it. Cái lý do người ta giảng không được, người ta chưa thấy cái đó. Không thể dùng chữ mà giảng được. You have to see that no self before you can explain it. If you don't know about it, you read about it, okay, you cannot make the connection. Okay, so the question here, yeah.
tinh tấn lên nữa mình mới đạt thêm cao nữa. Thì cái đó là phải cái ngã thôi. Hoặc là giống như mình thấy mình khổ quá, mình biết tu, biết niệm Phật, biết trì giới rồi mình thấy mình sung sướng thì mình phải cố gắng tinh tấn lên. She asked another tough one. Bà cái ngoài này câu hỏi bà càng ác. I should not go into these things because the questions get harder and harder and harder. She asks, so I attain no self. And then I strike up a thought and say, I want to keep on progressing, I want to get higher and higher and higher so that it gets even more blissful. Is there a self there? Is there another way of asking, do we have many levels of no self? Well, something here. Or when you hit it, if you hit it, or there are several layers. Yeah. That's the same kind of thing. Yeah. But there's something there. Because it's only consciousness. Only consciousness. Yeah. So there is or there isn't? Well, there is. There is a self. You're saying there is a self. So the consciousness is a self. Who says there's still a self? Thế Hòa ác thì sao Hòa ác có ông cung đồ Việt Cộng không? I said it's consciousness. I'm not sure consciousness is a self. Và nghĩ là có một ngã nó đòi thêm, nó đòi thêm nữa. Who thinks there's a self? Okay, I think there's a self. There's a self. Ai có ngã nó đòi tiến bộ tiếp. Thân của cao lên nhé, phải cao thêm nữa nhé. Thì có ngã không? Okay, so she has. Anyone says there's a self? Yes? Everyone, right? Ai cũng đồng ý đúng không? Everyone, right? Ngọc sao? cái cô kia sao? Hả? Đúng không? Có đúng không? Đừng đòi mà. Đúng không? Right? You, the translator, is there a self? Auntie, is there a self? There's a self that asks for more. Okay? No opinion. Bác này có ngã không? He says it's not at the self. Cái đó gọi là gì vậy? Hỏi mấy ông thầy người ta trả lời sao? Cái này phải trở lại thầy hỏi lại. Bây giờ thầy giảng con về cái vô ngã nè. Nếu con được cái vô ngã rồi con đòi thêm nữa. Cái đó còn ngã không thầy? This is something she should go back to her teacher who taught her about no self and ask them that suppose I attain the no self, I want to keep on going. Is there a self there? Huh? What can I say? Tôi trả lời sao bây giờ? Tôi vì cái bắt kẹt tôi quá. You guys are giving me a hard time. If I say there is a self that wants more, nếu tôi nói có, okay, là có một cái ngã nó đòi thêm, okay, then how can I call it no self? Nếu tôi nói có cái ngã nó đòi thêm, làm sao tôi gọi nó là vô ngã được? Lạy người ta chứ, nó hỏi mình lạy nó tha cho thầy. See what she does? She put her palms together and said, please spare me. I said, that's what I would do too. Please spare me. I'm just a low life monk, okay? You shouldn't ask these kind of questions. Tôi tiểu tăng mà hỏi mấy câu hỏi hóc búa, tôi trả lời nổi. Ác, yes sir. She said, no, what I say, there's still a self.
If I say there's no self there, okay, then who is it that wants to progress? Nó ngược lại, nếu như tôi nói không có ngã thì ai là người đòi tiến bộ? Huh? It's nonsense. You notice the kids are not afraid of the terror at all. Quý vị để ý thấy không? Mấy đứa nít nó đâu có sợ đâu ngán thằng nhỏ đâu. Cái thằng này nó kinh lắm, nó gặp con nít khác là nó hù hết, nó chạy hết. Hey, admire me, love me. Thấy con nít chơi nhau vui dễ sợ. Nó không ngán nhau. Thằng này nó võ hơn từ tí xíu chứ còn nó sẵn sàng nó ăn đòn à. Bây giờ dạy con nít vui rồi đó, thấy nó đấu nhau vui lắm, thấy nó thoải mái không? Isn't that fascinating how he approaches it? He would go near the other ladies, kids. Okay? But these guys, you don't impress me. Thấy con nít vui vậy. Anyway, so what am I doing here? Don't show again. Please don't bother me. I'm busy. Okay. Thấy kẹt vậy thôi. Nếu không có ngã thì ai đòi tiến bộ? Tiến bộ làm gì? How do you answer that? I have no answer. I have no self. Tôi trả lời tôi là tôi không có ngã, tôi không cần trả lời. Được không? Is that okay? Tôi đâu cần trả lời đâu. I don't need to answer you. I don't need to answer her. Yes. The points of great confusion to everybody. No, it is a very good question. It's an excellent question. It's a scary question. How do you answer it? My answer is that I weasel out and said, I'm not going to answer it. So I have to show you my ignorance. Tôi ông Giang mà tôi nói là bây giờ tôi không có ngã, tôi không cần trả lời, để tôi không cần trả lời luôn, né trả lời, thấy không? Thấy cái vô ngã nó lợi. You see how useful the no self is, Dharma is. You cannot catch me by on the premise you have to answer me. I said, I don't have to answer you. I use the Buddhism to answer you right away. Thấy tôi xài Phật pháp trả lời ngay là tôi đâu cần hỏi tôi để tôi bắt tôi trả lời, tôi đâu cần trả lời đó, tôi hỏi tôi được. So what if you really want to answer? How do you do it? Nếu như mình muốn họ trả lời sao bây giờ? Tức con ngã thôi. Trễ, cái đồ trễ, hơi trễ. Mình phải dùng trí. Cái đó là dùng trí là không được. Không được. She says she gives a reason. You know, within the self, it's still, you know, it's still okay. Within the self, you still have something called no self, and within the self, I say using sophistry. Okay? Trả lời ta bây giờ. There's so many reasons I cannot tell you. Có nhiều lý do tôi giảng chưa được. I can tell you one. Có một cái tôi trả lời được ngày hôm nay. Những cái khác trả lời quý vị, chưa muốn trả lời quý vị. Why is that? Có những cái, the things I can explain to you now. Có những chuyện tôi giảng quý vị được ngày hôm nay. Có những chuyện tôi giảng quý vị được ngày hôm nay. Tại giảng cái làm hư cái gì hết. The things I can explain to you today, the things I will not explain to you today because it will ruin your cultivation.
The things you're not supposed to know until you get there. Có những chuyện mà quý vị chỉ có quyền nghe khi tới gần đó thôi. Từ xa mà nghe là không được nghe. The things where you cannot hear in advance, you have to be very near before we explain it to you. Okay? So do not think that, see, there's a lot more that we can not explain to you. We're going to explain to you things that are useful to you at this stage. Cái gì chúng tôi có thể giảng cái vị được là có thể quý vị hấp thụ được các lời ngày hôm nay nè. Ok? Chứ còn có những cái mà phải cần tới đó mới có giảng mới được. Ok? It's a lot more behind this than you think. Đừng có tưởng cái Phật Pháp nó sâu xa không thể tưởng được. Chỉ giảng được cái trình độ người ta hiểu được thôi. We can explain to you at the level that is appropriate for you. That's it. We cannot go further than that. That's where the teacher comes in. He has to decide how far he can go. Okay? Without harming your cultivation. Ông thầy là ông quyết định là có thể đi bao xa, giảng được bao sâu để không hại cái việc tu hành quý vị. Okay? So I will explain to you the one thing. Ngày hôm nay tôi cho biết một cái về cái chuyện the answer to that question, one answer, một cái trả lời nó cho quý vị biết. Tại sao mình coi ngã rồi mà mình muốn tiếp tục tu tiếp? Why is that we have a no self, we attain the contemplative wisdom, được cái quán huệ rồi, okay? Mà mình muốn tu tiếp hay thường? Vậy mình còn cái ngã là không còn cái ngã? Excellent question. Okay? Attain no self, you still want to continue to cultivate. It comes about, tại sao được như vậy? Because of your vow power. Cái nguyện của mình. Nguyện lý. Phá nguyện là nguyện. Hiểu không? Because you decided, I want to become a Buddha. Quý vị quyết định là tôi muốn thành Phật. Quý vị quy y một cái là quý vị nói, tôi thề con phát nguyện con sẽ thành Phật. You took a vow, you said, I take refuge with Triple Jewel and I want to be a Buddha one of these days. Mình phát cái nguyện đó. Vì vậy khi mình tới lành cái vô ngã rồi, mình phải tiếp tục đi tiếp. Vì cái thèm nó đẩy mình đi. Because you made that vow for Bodhi when you took refuge, or when you made that vow in the past. Okay. When you get to the no self, that vow power still pushes you forward and says, keep on progressing. You're not there yet. Cái nguyện lực của mình cho mình biết mình chưa đạt tới đó. Mình phải còn tiếp tục đi nữa. Mình phải tiếp tục đi nữa. Thấy Phật Pháp nó dễ sợ không? You see how profound Mahayana is. We prepare you from day one. Chúng tôi đã chuẩn bị cho quý vị từ ngày đầu tiên hết rồi đó. Khi quý vị quy một cái, phát cái nghề đó để quý vị không thể nào ngừng được. Không cần cái ngã nữa, vẫn tiếp tục đi. Cái đại thừa dễ sợ không? Cái tiểu thừa là tới A-la-hán, vô ngã, ngừng. Kẹt cứng. You see how the death of Mahayana is. Okay? We prepare you so you cannot stop. Versus Hinayana Dharma is that they only aspire to be an arhat. So the moment they attain the no self, that arhat, they stop, they stuck. Because nothing else for them to want anymore. Bởi vì cái pháp tiểu thừa nó kẹt, nó nguy hiểm cho đó là khi mà khi đạt đến mục tiêu một cái là cái việc cả cứng. Không còn thằng ngã sao đi tiếp được. Thế dễ sợ không? Lúc đó mình đi tiếp không được nữa.
thì đó nó tới rồi, không mong gì nữa, kẹt cứng, dễ sợ như vậy đó. Bởi vậy bên Đại Thừa nó cứ chửi tiểu thừa nó, cái tụi A La Hán ngốc này, tại vì nó tới nó sẽ kẹt. Cái Đại Thừa nó sâu xa dễ sợ, nó thâm thúy không thể tưởng được. See how profound Mahayana is. The Hinayana, they aspire to have the no self, okay? And once they got there, they got stuck. Because once you get there, there's no more self to want further progress. Mahayana says, we know once you get there, there's no more self to progress, who wants to progress further. That's what we need to force, to push you, keep on pushing you from day one. Create the power to keep on pushing you, to keep progressing. Không tạo cái quyền lực đó mà từ lúc đầu để mà đẩy mình tiếp tục đi, lúc tới đó mình kẹt cứng, không còn cái lực để mà đi tiếp nữa. Remember folks, the reason you progress is because you want to. Right now, bây giờ quý vị chưa đạt được cái vô ngã, quý vị tiến bộ, tiếp tục tiến bộ. Tại sao? Tại tôi dụ quý vị, tôi nói tiếp tục nha, có cái hay hơn nữa. Anh mình làm gì? Thầy nói có lý. Bây giờ thấy càng ngày nó càng sướng. Thầy nói có gì hơn sướng hơn nữa. Con tiếp tục theo. Okay. What happens right now is that because you still have a self, I say the bliss you're experiencing right now is pretty good. There's still something better. Would you like to experience it? Oh yeah, I like to. Okay. That's how you're progressing. But once you get there, you say, okay, if there's more, that's fine. If nothing more, it's fine too. You're stuck big time. Thấy nó nguy hiểm dễ sợ. You see how dangerous that state is. Thấy cái nguy hiểm dễ sợ đâu. Bây giờ mình còn tham. Okay? Ông thầy dụ mình chỉ theo tại vì ông thầy cho kẹo ăn kẹo mà mình chạy theo ăn kẹo. Okay? Khi mình tới vô ngã một cái rồi, nếu mình sướng thêm nữa cũng được, không sướng thêm nữa cũng được. Ok. Mình kẹt cứng. Làm sao đi tiếp bây giờ? Đúng không? Đâu cần sướng thêm đâu. Kẹt cứng. Cái tụi tiểu thừa nó là đại tội vì vậy đó. You see the problem in Hinayana, that's why I keep on bad mouthing and deriding the Hinayana. Okay? Because they arrange for themselves to be stuck. Isn't it fascinating? Được chưa? That's the answer you can hear today. Cái đó là cái trả lời được ngày hôm nay. For more, you have to cultivate. When you get the level, I tell you more. Khi quý vị tới trình độ đó, tôi sẽ giảng thêm nữa. Còn ấy quả nào có muốn quả mà sao có nói cho rõ ràng chứ, hỏi cho rõ ràng. Cần câu hỏi là gì? She asked for lay people, can you attain arhatship? I said, what kind of arhatship? What stage? He said, well, how many? There are 4 stages. Are they all? They're all called arhatships. So, can lay people attain 4th stage arhat? Quý vị nghĩ sao? Được hay sao không được? Tại sao không được? Why not? Why can't you attain 4th stage? Is it only reserved for monks? Only reserved for Buddhists? Ồ, A-la-hán phải là Phật tử mới được hả? Hoặc là phải người xuất gia mới được hả? Pháp gì kỳ vậy? Không cần làm Phật tử cũng là làm A-la-hán cũng được nữa. You don't need to be even Buddhist to be an arhat, by the way. You don't need to. No one forces you.
Why not? Tại sao vậy? Có lợi gì của mình ở đâu? Lợi gì mình? Dạy cho nó thành A-la-hán, nó không thèm quy, nó làm tôn mình làm thầy. Dạy làm gì? So I ask her, as level person, level perspective, we teach you are our pupil, so that we teach you to become arhats, and you refuse to become our disciples. So what's the point of us working, slaving for you? So this has been bugging her for a long time since she studied it, because she realized the arhatship is an incredible state. You know, once you get there, it's just like earth-shattering. Thế lợi gì? Tụi nó trong cái quy mình không làm Phật tử, mình lợi gì? Mình dạy nó làm gì cho mình? Hả? Sư cô nghĩ sao? I still ask her, she hasn't answered me. I said, we as level people, we teach you and help you become arhats, and you don't even consider becoming Buddhist. So what's the point? Why should we bother? We should we should require that you become Buddhist before we teach you become arhats. Phải bắt nó phải quy y làm Phật tử mình mới dạy được cái tội gì mình. So I say, why would we want to teach you whether you Buddhist or not? Nó không Phật tử đừng dạy làm gì? Phí thời giờ mà. Why do you want to discriminate? Hả? Why do you want to discriminate? Hỏi ngược lại phải phân biệt làm cái gì? Chị cô nhớ lầm rồi. Khi mà người ta đạt tới quả là hán, ta tự vận là tại vì có lý do, chứ không phải tại vì họ sướng. Họ không muốn khổ. Họ không muốn khổ nữa. Đều không ai tự giận được hết á. Chưa ai tự giận được hết á. Tôi nói thẳng vậy luôn. She says she remember when during her Buddhist studies that their monks who became arhats and they became so joyful that they killed themselves so that they don't have to suffer anymore. I said it's not true. Only written in the sutras. The truth of the matter is that none of them killed themselves. They only gave rise to the thought of killing themselves. Họ chỉ tới cái mức là họ phát cái niệm là muốn tự tử để không còn khổ nữa thôi. They only gave rise to the thought of killing themselves so that they no longer have to suffer. But they were stopped. Để họ bị chặn lại. Cái đó bí mật. That's a secret. Anyway, the answer is that you don't need you can be trả lời là người cư sĩ tu đến trình độ nào cũng được. The lay people can reach any stage. They become arhat, they become a bodhisattva. You don't need to be a monk. Người cư sĩ có thể tu đến trình độ A-la-hán, tứ quả, có thể tu cao hơn nữa. Đâu cần phải làm người xuất gia đâu. Tôi đã thấy người cư sĩ đã giác ngộ rồi mà. I know a lot of lay people who are enlightened already. And they were never monks and nuns. Chưa ai mấy người đó đâu có người nào phải xuất gia đâu. Chưa bao giờ làm tỳ kheo, cũng chưa bao giờ làm tỳ kheo đi hết.
thì người ta như vậy rồi thì đâu cần phải làm A-la-hán, đâu cần phải xuất gia đâu cần có phân biệt. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. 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 There is a Samadhi Self-Mastery King Bodhisattva. Có cái định Tự Tại Vương Bồ Tát trong cái chúng mới hỏi, tại mới nó giảng cái định Tự Tại Vương là gì. This is a Mahasattva. Đây là một người Mahata. It's a great Bodhisattva. Pretty high up there. Trình độ này là Đại Bồ Tát, cỡ như ông Tiêu Hóa với cao hơn. They attain the self-contained existence through samadhi. Ông này là ông được cái tự tại nhờ cái định lực. Okay. And because of that, he's free from worldly love. Tới trình độ này thì ông không còn cái tình dục nữa. Và cái phương pháp ông tới đó, the way he got there is through leaving desire and planting limitless merit and virtues. Cái phương pháp ông tới đó, ông đạt được cái trình độ này là tại vì ông ly dục, chặt cái dục vọng của ông, rồi ông trồng phước, trồng vô tận phước, vô lượng phước. Did you just hear what I just said? Mới nghe tôi giảng cái pháp gì chưa? Là đâu phải cần thiền đâu. You don't need to do chant. You don't need to recite the Buddha's name. Đâu cần phải niệm Phật đâu. Đâu cần phải thiền đâu. All you need to do to get where he's at. Muốn tới cái trình độ của cái ngài Đại Bồ Tát này. Remember, this is a Mahasattva. Đây là một vị Đại Bồ Tát quý vị. Muốn đạt cái trình độ này á, for you to get the same level here as he does, you do it by leaving desire and planting your blessings. Okay. Cái mà ông đạt tới cái trình độ của cái Đại Bồ Tát này bằng cách ly dục. Thấy cái dục vọng là chặt. Every time he keeps on reducing his desire. Cứ thấy dục vọng là chặt, cứ thấy dục vọng là chặt. Every time he sees desire, he chops it off. Sees desire, he chops it off. Sees desire, he chops it off. And then he builds merit and virtues. Xong rồi trồng phước điền, làm công đức, là giác ngộ. That's how you become enlightened. Cái này là hơn cái vô ngã đó nha. This is much higher than no self. You see that? Don't say you don't know, you don't learn anything at all from me today. Đừng nói ngày hôm nay tôi không giảng gì hết nha. Ngày tôi mới truyền cái pháp, cái đường cái pháp thành Đại Bồ Tát. Today I just taught you how to become a Mahasattva. Okay, don't say you come, you waste your time on Sunday afternoon, you're not learning much. I'm just taught you how to become a Mahasattva. Mới dạy cái gì là pháp Đại Bồ Tát. What? Comments, questions? Có ai thắc mắc gì không? Yeah. Kỹ sư nữa. Hỏi là cái mà vô tận cái phước đức này. Nó khác cái phước đức chỗ nào? It's a lot of it. So many you can't count.
Because he's been at it for a long, long time. Ông hỏi như vậy, ông hỏi là bởi cái tụ kỹ sư nó mình đang giảng pháp đại thừa, mình hỏi gì đâu, lắc nhắc không. I'm teaching such profound principles. He says, limitless, explain limitless. What's the difference? Hỏi cái mà vô tận cái công đức này có nghĩa là sao? Nó khác cái loại công đức thường chỗ nào? Tôi trả lời đó, cái vô tận có nghĩa là ông bỏ ra nhiều thì giờ dễ sợ mà xây công đức, lập công đức, đời kiếp lập công đức. Mất hay, mất vui. Ta được cao siêu nhưng mà nói chuyện. Oh, such lofty principles. He has to bring me back to earth. Nhiều công đức lắm, phải lập nhiều công đức lắm. You need to plan a lot of blessings, folks, to get there. Don't think you say, today I just gave the master $5 for lunch. Ngày hôm nay mới cúng cho chùa $5, đủ nhiều quá rồi. Don't go to the temple and say, today I just gave $5 for lunch. You know, there's a lot of blessings. There's a multiplier. Didn't he explain there's a multiplier? And keep. Đừng nói là ngày nay tới chùa ăn cơm xong rồi cúng $5, công đức quá nhiều. Tại vì ông thầy ông giảng mà. Mừng cúng cho chùa đại thừa nó có cái số nhân lên, nó nhân sớm quá giàu này. Mình lấy $5 mình nhân 10.000 một cái là 500.000 đồng luôn. Mình tha hồ mình trở lại mình ăn đời kiếp. She said, let's say the multiplier is 10,000, so you got 50,000. You can come back and keep on eating lunch until your death time. No, I'm kidding. Đừng có đùa cái vị thôi. What it means here, let me give you the real answer to this limitless. Để tôi trả lời cái việc cái vô lượng này. Tôi chọc ổng thôi, tại cái tụ kỹ sư nó cái cặn kẽ là thành ra mình chọc nó cho nó vui thôi nha. I just made fun of the engineer type of people because but it's a good question. Honestly speaking, it's a good question. Thành thật mà nói thì câu hỏi đó tốt. Because it's a valid question. Câu hỏi đó đúng. Limitless here means limitless. Cái vô lượng nghĩa là gì? Limitless means vô lượng. By the way, hey, translator, vô lượng. Limitless is vô lượng. Okay. Vô lượng cung tở. Vô lượng cung tở. So the question is about vô lượng. What does vô lượng mean? Cái vô lượng nghĩa là sao? I give you the answer right now. Okay, the honest answer. To stay in the theme of profound mind, để giảng cái vị cho cái vị vẫn mình giảng cái chữ vô lượng này nhưng đều vẫn trong cái sâu xa của đại thừa mình. Okay? Cái vô lượng là gì? So what's vô lượng? What's limitless? It means that when you create merit and virtues, you don't count. Vô lượng như là gì? Khi cái vị tạo công đức cái gì không có đếm. Mới gọi là vô lượng. That's called limitless because you don't count anymore. Does it make sense to you, translator? That's what it really means. You don't count. You just do it. Mình chỉ làm thôi. Không tính toán. You don't count anymore. You say, I work hard enough. You don't say, I'm alone is help the computers. That's I put so much work into it. Look at how much work I put into it. You still have that mindset. It's not limitless yet. Nếu cái gì giúp làm công quả một tí mà ngồi đó mà tính toán, ôi ngày hôm nay tôi làm công lập công lớn lắm nha. Khi mà tư tưởng nó nhảy lên một cái như vậy, vẫn chưa gọi là vô lượng được. Cứ làm thôi, làm hoài, bỗng nhiên thành vô lượng. So you keep on doing, and someday it becomes limitless. Ngày đó mà vẫn còn tính toán bằng so đo nó ở cái này nhiều, cái này ít đó. Cái đó
là còn xa cái vô lượng. That moment, that time where you still have the thought of many or few, you're still very far away from limitless. Very, very far away. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì nữa không? And finally, in the four compartments, he's never apart from samadhi. Cái ông này cũng dễ sợ lắm, Đại Bồ Tát dễ sợ lắm. Trong cái tứ oai nghi đó, khi nào ở trong định, đi cũng ở trong định, nằm trong định. Tứ oai nghi là gì? Ngồi cũng trong định. Gì nữa? Đi đứng nằm ngồi. Hả? Ăn, đâu có ăn. Sư cô nhớ, cái ăn sư nhớ ăn sư kỳ. Không, cái tứ oai nghi là ngồi nè, nằm, đứng nè, với đi đứng nằm ngồi. Tôi mới nói 4, nhưng tôi đếm thành có 3, già lộn cụm. So the four compartments. I asked the bhikshuni here about the four compartments, and she mentioned eating. I said, well, there's no eating in the four compartments. Why would you bring up eating? Some people are so attached. Mấy người ta chấp trước nha. 因為我朋友佢去咗 Ukraine 4 hoài nghi đó khi nào mình我嚟啱啱出到個 email， 我都冇佢消息咧。是位， Hey translator, four compartments called 位。聽過先。位，位德的位，移位的移。Okay, four compartments. 好。Okay, good. 嚇？好咧，唔係好熱。What? Four compartments? Okay. Sitting. Thank you. Right, yeah. Standing, walking, and lying. Not sleeping. Okay, đi đứng nằm ngồi. Đi đứng nằm ngồi. Okay. Chỗ nằm. What's that? Walk. And stand. Lead. Okay. Any questions? We on slide or something. Once limitless Samkhya's of Nayutas or Kalpas ago, there was a Buddha named all knowledge accomplished thus combined. The one worthy of offerings, the one of proper and pervasive knowledge, the one perfect in clarity and conduct, well gone one, unsurpassed knight who understands the world, regulating and subduing hero, teacher of God and humans, the Buddha, the well-honored one. That Buddha's lifespan was 60,000 kalpas. I can't read it in Chinese. Tiếng Tàu đọc này chưa đọc được. So maybe someday when I have two yin or pinyin, I can read it. Ngày nào đó mà có phát âm, phiên âm thì tôi đọc để còn today I can't. There are lots of old words I don't know how to pronounce it. Trong quá khứ các vị vô lượng a tăng kỳ na do tà bất khả thuyết kiếp, thời thế có Đức Phật hiệu nhất thế chí thành tựu Như Lai, ứng cúng chánh biến thi minh hành túc thiện thể thế gian giải vô thượng sĩ điều ngự trường phúc thiên nhân sư Phật Thế Tôn. Còn mạng Phật là 6 vạn kiếp. Limitless, vô lượng. Limitless, vô lượng. Asamkhya, atanki. Limitless is you don't have a number. Limitless
Vô量là nó vô lượng, là không có số. Okay? Nó vô tận. Atanki, Asamkhya is very huge number, very large number. Okay, Asanchi, this one, that's Asanchi. Nayota is Nayuta. All these are very large. All these are very large Indian numbers. Mấy cái số này á, these Asamkhyas and Ayutas are huge numbers in India. Very, very large numbers. Of Kalpas. Rồi cái kiếp là số là triệu nữa. You're talking about huge number here too as well. Of time. A long, long time ago. Từ xưa, lâu đến độ mình đếm được nữa. Không nhớ được nữa luôn. Lâu đến độ như vậy. So very long ago, there's a Buddha. Okay. And the Buddha is called all knowledge accomplished, thus come one. Ông Phật này á, tên gọi là Ý Chia Chư, Trấn Chiêu Rú Lại. Okay. So this chư here, chư thì cái mà the knowledge here is what we it's also called wisdom. Cái đó cũng gọi là trí đó, cái trí đó. So the three wisdom, the three cái tam trí, cái này không phải tam trí. No, I can't do the Vietnamese yet. Vietnamese has a problem. I can't type Vietnamese on this thing anymore without a special thing. Tôi đang bị kẹt tại cái đánh cái tiếng Việt với cái máy này không được nữa. Anyway, the three kinds of wisdom, ba cái loại trí. The all wisdom, nhất thiết trí. And there's the wisdom of the way, đạo chủng trí. And the wisdom of all modes, nhất thiết chủng trí. You need to know about these things because this is part of your listening, your hearing wisdom. Cái này quý vị phải nghe những cái loại này, nghe cái này là cái văn huệ của quý vị đó. Phải biết có ba cái loại trí này. You need to know these three kinds of wisdom. One is all wisdom. Ba cái loại trí này là gì? Thứ nhất là nhất thiết trí. It penetrates all inner and outer primary dharma marks. That's the intellectual definition. Cái định nghĩa này là gì? Liễu tri, liễu là hiểu rõ, tri là biết, nội ngoại, trong ngoài, nhất thiết pháp tổng tướng. Tất cả những cái pháp, tổng tướng của tất cả những cái pháp. Got that? Okay. What are the primary marks? Cái tổng tướng là gì? Emptiness. Tổng tướng là cái không. Cái này là gì? Cái này là cái ngã không đó. What this means, in other words, to put it in words that you understand, nói với quý vị cho nó rõ, cho hiểu rõ, nói thông thường nói, cái này là vô ngã. This is no self. Okay? No self also called all wisdom. Cái vô ngã cũng gọi là nhất thiết trí luôn. Okay. Number one, wisdom of the way. Cái thứ nhì. Number two, wisdom of the way. Đạo chủng trí. Là cái gì? It penetrates all dharma separate marks. Liễu tri nhất thiết chư pháp biệt tướng. Liễu tri là biết, nhất thiết là tất cả chư pháp, tất cả pháp. Biệt tướng là những what are the separate marks? Cái biệt tướng là gì? Là all sorts of different dharmas of the way. Là chủng sai biệt chi đạo pháp, có nghĩa là đủ loại pháp.
And this is the Bodhisattva's wisdom. Cái này là cái huệ của Ngài Bồ Tát. Có nghĩa là gì? What does it mean? What is nonsense? What kind of wisdom is this? Cái Ngài Bồ Tát, this Bodhisattva's wisdom is slightly different from the sound hearer's wisdom. Cái Ngài Bồ Tát, cái huệ của Ngài, cái trí huệ của Ngài cao hơn trí huệ người A La Hán với người duyên giác một tí, Bích Chi Phật một tí. Khác chưa nào? What's the difference? The name here is not clear to you, but actually is very profound. Cái lý do mà cái tên này nó có ý nghĩa sâu xa lắm. Thì tôi không có thời giờ tôi giảng cái gì nhiều. Nói đại khái cái việc là nói giảng nhiều quá thì không đủ thời giờ. I don't have enough time to explain, to go into great details for you. It suffices to tell you today. Ngày hôm nay có thể giảng cái việc nói đại khái thôi á. Là cái đạo chủng trí, the wisdom of the way or the Bodhisattva's wisdom, cái trí huệ Ngài Bồ Tát là như vậy. Nó khác như vậy. Cái trí huệ người A La Hán là thấy được cái ngã nó không rồi, diệt được cái ngã rồi. Are you okay, translator? Huh? This is Yi Chia Chư. This kind of chư. The chư here we're talking about. This chư here. Yi Chia Chư. Okay? So the first one here is, all wisdom means Yi Chia Chư. This one is Dao Chủng Chư. Dao meaning the way. Chủng is seeds. Dao Chủng Chư. Okay? And the third one is called wisdom almost, or Yi Chia Chủng Chư. Same chủng here. I don't remember vaguely. Chủng may be slightly different. Either chủng, either kinds or seeds. I think seeds. Chủng này là hình như là hay là. Anyway, I needed to check on that. Somehow now I'm confused about chủng, kinds versus seeds. Anyway, you can tell I don't know what I'm talking about. So what's the difference? Cái khác là người Bồ Tát, cái hai cái loại huệ này. Hai cái đầu tiên là nó khác nhau chỗ nào? So what's the difference between the first two here? The first one, the emptiness is see the self is empty. Cái người đầu tiên ấy, cái hệ đầu tiên ấy là người A La Hán với Bích Chi Phật thấy được cái ngã mà nó không. Okay, we spend an hour talking about no self. Okay, the emptiness of the self. Giờ đầu tiên hết ngày hôm nay là nói về cái vô ngã đó. Okay, so they see this because this is the no self here. Là người bên Thanh Văn, bên nguyên thủy người ta tu, ta thấy được cái đó, cái huệ người ta đó. And then you move on, tiếp tục tu, mình tiếp tục tiến bộ tiếp, and you continue to progress along, tiếp tục tu tiếp, okay? Then you attain the next level of wisdom. Mình đạt được cái huệ thứ nhì, tầng thứ nhì là gì? It's called the Bodhisattva's wisdom. Cái người Bồ Tát, tới tu tiếp, người ta đạt được cái trí huệ thứ nhì là thấy được cái gì? What do they see? Can you guess? Okay. Ai mà đoán trúng tôi cho ăn cà lem ngày hôm nay. If anyone gives me the right answer, I will treat that person to ice cream today. You see the interconnectedness between all living beings. Hả? You see the connection between all living beings. Ông nói là có sự liên hệ giữa tất cả chúng sanh. Okay, wrong. Who else? Trật. Anyone interested in ice cream today? Ai muốn ăn cà lem ngày hôm nay không?
Yes. Guess what this Bodhisattva understands? It's very obvious. I've been preparing you for this stage. Tôi dẫn quý vị tới này để quý vị thấy cái đó. Tôi có một cái lý luận của tôi. Tôi dẫn cái giảng cái gì từ đầu ngày từ 1 giờ trưa, 1 giờ chiều tôi tới 3 giờ chiều bây giờ thì tôi có dẫn quý vị tới ngày hôm nay cái chỗ này nè. I've been leading since 1 o'clock to this point here. This is the next logical step. That's why ice cream is easy. If it weren't that easy, I would have the price would be a lot higher, a lot more expensive. Tại nó dễ nên tôi cho giải thưởng cà lem thôi, chứ còn nếu mà nó khó tôi cho tiền mắc hơn, tiền nhiều hơn rồi. Okay. So anyone? Okay, I give it to you. Penetrate? Not quite. You close. You warm. Ông nói là ông thông đạt được tất cả những cái pháp. Gần trúng. But no ice cream yet. Vẫn chưa được cà lem như thường. Thông đạt ý chế pháp. That's what he just said. Thông đạt ý chế pháp. I say very close, but no cigars yet, no ice cream yet. Okay, you further away now, càng ngày càng xa rồi. Okay. Wrong direction. Ông nói ông hiểu là biết những cái pháp của tất cả chúng sanh. She says, these intellectuals, they are incredible. Their imagination is very fertile. She says that everything is Dharma. Trật lất. Wrong. Anyone else? Even further away, càng ngày càng xa. Yeah? Not the Tathagata. Ooh, very good. You see the wisdom? See a different level of wisdom, folks? Thấy cái trí huệ nó khác, trình độ nó khác nhau không? Quý vị tưởng tôi nói chơi hả? Con nhỏ nó dữ dễ sợ lắm. Bởi vì tôi nói nó là công phu nó cao nhất mà quý vị đâu có hiểu cái ý tôi là nói gì đâu. Nó của mình nó hiểu thôi. You got ice cream this afternoon. They need to talk into the mic. Repeat that. What did you say? Repeat that. Oh, that's easy. Excuse me? Took me almost 2 years to bring her here. What do you think? Is that easy? Tôi nói giờ xin lỗi ông, 2 năm nó mới tới được ngay chỗ này, còn cái tuổi nữa chưa ai tới nổi hết. Tưởng dễ hả? You think it's easy? God. I don't care. You ask me a question. Everyone has a quota. You ask. You have one hard question per session. Ông hỏi nhắc lại dùng. Tôi nói một bữa mới tới đây nghe, hỏi một câu hỏi khó thôi. Hỏi được lần thôi, chứ hỏi câu hỏi khó rồi thôi im lặng, đừng có hỏi tiếp. Vừa phải thôi, sức người có hạn.
Dịch gì? Dịch làm gì? Trí huệ của người Bồ Tát này là không chấp trước bất cứ cái pháp nào hết. See the logic, thấy cái lý luận không? Tôi giảng quý vị 2 tiếng đồng hồ, I spent 2 hours explaining to you what? 2 tiếng đồng hồ tôi giảng quý vị là không chấp trước cái vô ngã, cái ngã không có gì trọng phải chấp trước hết đó. Xong tôi hỏi tiếp, I explained 2 hours to you, the self is nothing to be attached to. So what's the next step? Thành cái tiếp tục là gì? You see that? 2 hours I explained. 无我. Yeah? 2 hours. There's nothing to be attached to. It's not a big deal. Yeah? So what's the next logical step? Outside. Self inside. Outside. Không có ngã có nghĩa là ở trong không có gì hết. Thì chỉ còn ở ngoài thôi, còn gì nữa đâu. Vậy mà tưởng mình thông minh. Không chấp ở trong thì bây giờ không chấp ở ngoài thôi. Nó dễ như vậy, cà rem ăn cũng được nữa. Dễ sợ. Got it? I've been leading you that point. That's it. Okay? Who says that Mahayana is so difficult to understand? Ai nói là đại thừa, pháp đại thừa nó khó hiểu gì? Có gì ngày nay tôi giảng có gì không hiểu được không? Everything I explain to you about Mahayana principles, these very profound principles, is there anything you cannot understand? Có gì không hiểu không? Cái này là đại thừa đó. Cái chừng đó thôi à. This is all Mahayana wisdom is about. That's it. So what does it mean you're not attached to any dharma? Bởi vậy, nếu không chấp trước bất cứ cái pháp nào, dharma means pháp. Okay? So we don't attach to chùa. So what does it mean? It means that they see that all dharmas are empty. Nói cách khác là họ thấy rằng tất cả pháp đều là không. See how I've been preparing you? Buddhism is the dharma of emptiness. Nói cái gì rồi? Cái Phật pháp là cái pháp không, cái cửa môn, cái cửa không. Có nói hồi nãy mà, remember that? An hour and a half ago, tiếng rưỡi trước tôi nói là cái Phật pháp là cửa không, đúng không? Didn't you recall? Remember I did say Buddhism is about the Dharma door emptiness. Okay. You see, I've been trying to find a way to give you ice cream, but you wouldn't listen. It's okay. Ice cream's empty. Muốn cho cái vị ăn cà lem mà cái vị không chịu ăn cà lem. Okay, so it only means that now everything he sees is empty. Bất cứ cái gì. Okay, so what happened? This is the path of cultivation, folks. Cái này cái đường lối tu đó nghe, đại thừa đó nghe. First, you need to see yourself empty. Trước hết đó, quý vị thấy mình là không. Mình không có cái ngã, không cần đòi. Okay? Không có gì mà đòi, không có gì mà thỏa mãn mình được hết, ngoài là cái ngã mình nó không. You see yourself is empty. Okay? Before you can see that, since you see there's nothing here, then logically then there's nothing else that can affect me. Thấy cái huệ nó dễ sợ, thì nó hay dễ sợ.
mình phải trước hết mình phải thấy mình không cái đã, đúng không? Bất cứ cái gì á nó không thể ảnh hưởng mình hết, thì mình thấy được trường hệ cái trình độ tiếp theo là mình thấy là không còn gì để xứng đáng nó có thể tới mình được hết. Tại không có gì ở đây, bất cứ gì ở ngoài nó đều là không luôn. Còn nếu mà nói mà tôi tu là đại thừa thôi. If you say I only want to cultivate Mahayana, I want to skip Hinayana, I'm going to save myself some time. Nó là có người nói là mình tu là tu đại thừa thôi, tu mới chơi tiểu thừa. Ok, tôi không phí thời giờ tu tiểu thừa. Đó là tầm bậy. There's no such a thing. Okay? You have to see the emptiness before you can let go of the others. Phải thấy mình không, mình mới xả được bên ngoài. Vui không? Thấy tôi vui không? Isn't it fun? Isn't cultivation fun? Fascinating? Yeah, I still want my red Ferrari though. Okay, any questions? Okay, so the Bodhisattvas, so you can tell, bởi vậy cái người Bồ Tát, cái huệ người Bồ Tát nó rộng đối với người nhị thừa đó, nó rộng không thể tưởng được. That's why the Bodhisattva's wisdom compared to the two vehicles wisdom is no comparison. It's one versus unlimited. Một cái không đối với vô tận cái không. Cái huệ người Bồ Tát nó dễ sợ như vậy. See that? It's hard work. It's a lot of hard work. Tốn cực lắm. Mình thấy cái không, thấy mình trì với rất vậy. The Bhikshuni, when the Bhikshuni here earlier said, you know, I know from my Buddhist studies, from my college, which is for monks, by the way, taught by monks and nuns. My college, to get an arahantship level is like an incredible feat. It's worth dying for. Okay? Cái chỗ mà chỗ huấn luyện sư cô đó, cô với thầy đó tới cái trình độ mà A-la-hán nói chuyện kinh thiên động địa, đáng xả thân mà tới đó cũng phải đâu phải là dễ, đúng không? And then beyond that, it's like can you see the other side. It's limitless wisdom. Từ cái chỗ đó không mà tới cái chỗ Bồ Tát đó thấy không nổi nữa. Đại thừa nó dễ sợ, vui không? Mới có thể thấy được. Nếu ngã không thể nào thấy được đằng kia. She wants to clarify that. I clarify for her. For you to be able to see the outside is empty, you have to start first, RJ, with seeing yourself as empty. Otherwise, it's sophistry. It's impossible. No way. Có trình độ ấy. You see, it's limitless wisdom. Everything is empty. Think about it. Thấy nó khó rồi như vậy. Nó khó hoặc quý vị có thể nghĩa là khó, hoặc có thể nghĩa là vui. You can think of it as difficult, or you can think of it as fascination. I find it fascinating. Cá nhân tôi thấy nó vui. Tại sao vậy? Think about it. The self, to get to see the self as empty is incredibly difficult. Đã thấy ngã không một cái là khó đến chừng nào rồi. Đằng này thấy từng cái đó, cái quạt là không, cái này là không, cái này là không, cô là không, bà kia là không, cái con nhóc này là không, ai cũng là không hết đó. Nó khó chừng nào. To see the self, to empty yourself is so difficult already. And then next you see, this fan is empty, you are empty, the bar and cushion is empty, the temple is empty, the car is empty. Every single thing you see
is empty. Look how incredibly difficult that is. Fascinating. Where else can you learn that kind of knowledge? Đi chỗ nào mới học được cái huệ đó? Dễ sợ như vậy. Ai dạy mình bây giờ? Who's going to teach you now? Huh? Who's going to teach you? Where do you go? Where do you pay money for this kind of knowledge? Trả tiền chỗ nào để mua cái tri thức này bây giờ? Mua được không? Can you buy it? Can't afford it. Không đủ tiền nữa mà mua. Không đủ phước nữa mà mua. Okay? And finally, finally, wisdom almost. Cuối cùng là nhất thiết chủng trí. Đó là cái trí huệ Bồ Tát, trí huệ của Phật. That's the Buddha's wisdom. Okay? Question? Ai thắc mắc gì không? Rồi bắt đầu thấy ngã không mới có cơ hội thấy cái pháp là không. Không thấy không được. Không cách nào thấy không nổi. Yeah. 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 Hiện bây giờ chưa thấy là người ai không, tại vẫn còn tham, vẫn còn đòi, vẫn còn nghĩ là cái mà cô đang truy cầu đó nó quan trọng dễ sợ. Đó là ý nghĩa cuộc đời của mình. I'm telling her she doesn't see that herself